Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 3, sau khi Lâm Động cùng mọi người bị thú triều tấn công, rất nhanh, một cuộc chiến khốc liệt đã xảy ra. Sang tập 4, trận chiến vẫn diễn ra rất gay cấn khi lúc này đám thú triều vẫn chưa được giải quyết. Lâm Động và đồng đội vẫn đang dùng hết sức để đánh đuổi đám yêu thú. Trong tay anh ấy cùng mọi người, chiến kích không ngừng vung ra, mỗi khi đánh vào, đám yêu thú liền bị hất văng. Giờ khắc đó, tất cả mọi người vô cùng đoàn kết, mọi người đồng tâm hiệp lực lấy mạng đám yêu thú kia, khiến số lượng yêu thú bỏ mạng rất nhiều. Thú triều vì thế cũng không còn dữ dội nữa. Có thể nói, Lâm Động giờ đây đã phô diễn hết sức mạnh của mình, quái thú bỏ mạng đã ngày càng nhiều hơn. Chẳng những vậy, ở trên bầu trời kia, Tiểu Viêm nó cũng không kém cạnh, khi thân hình đang bốc cháy hừng hực kia chỉ trong nháy mắt đã phóng thẳng xuống mặt đất, khiến dư chấn tỏa ra lập tức hất văng một đám yêu thú ra xa. Đến khi khói bụi qua đi, nó lại tiếp tục dùng thân hình mạnh mẽ đánh tan đám yêu thú. Thấy thế, Lâm Động liền gọi Tiểu Viêm. Ngay lập tức, con hổ kia hiểu ý liền chạy lại. Sau đó nhảy lên lưng Tiểu Viêm, Lâm Động cầm chiến kích liêm phóng như bay về phía trước, cùng đám yêu thú kia đại chiến một trận ra trò. Khoảnh khắc đó, mỗi nơi Lâm Động cùng Tiểu Viêm lướt qua, đám quái thú lại bị cả hai đánh cho tơi bời. Cứ như vậy, hai người một đường lao về phía trước. Thế nhưng ở nơi xa kia, cái tên Hạ Hoang nhân lúc bên phía dưới đám người Lâm Động không để ý đã âm thầm ra tay. Rất nhanh, thân hình phóng lên, từ trên trời cao, nắm đấm trên tay hắn đã ngưng tụ năng lượng, một quyền mang theo ánh sáng vàng bạo phát đã liêm phóng về phía hai người Lâm Động. Đối diện với hắn ta, trên miệng Tiểu Viêm cũng liền phun ra một đoàn hỏa diễm cùng luồng ánh sáng kia mạnh mẽ nghênh kháng. Khoảnh khắc hai bên va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi này như rung chuyển, khói bụi cùng kinh khí ngập tràn nơi đây. Thấy vậy, Lâm Động vô cùng tức giận, ngay lập tức anh ấy liền lao về phía cái tên Hạ Hoang kia cùng hắn giao chiến. Thế nhưng vừa va chạm được một lát thì ở phía xa, đám thú triều lại có động tĩnh lớn. Lúc này, đám yêu thú nhỏ đã chạy hết. Theo tiếng gầm gừ trầm thấp phát ra, một con yêu thú vương tu vi ngang ngửa tạo hóa cảnh đỉnh phong từ dưới mặt đất đột nhiên chui ra. Thấy vậy, cái tên Hạ Hoang kia cười nhẹ một cái rồi lập tức lui lại vào bên trong thành. Còn Lâm Động đối diện với con địa ma hạt kia, ánh mắt anh ấy liền trở nên sắc bén. Sau đó, cầm thiên ngạc cốt thương trong tay, anh ấy liền xông tới cùng nó giao chiến. Nhất thời, một cuộc chiến vô cùng mãn nhãn cũng liền diễn ra. Mặc dù khó nhằn, thế nhưng Lâm Động vẫn không chút nào e ngại. Anh ấy cùng Tiểu Viêm phối hợp vô cùng ăn ý. Lấy thân hình uyển chuyển, Lâm Động không ngừng bay qua bay lại, khiến con bọ cạp kia liên tục trượt nhịp, công kích như vô tác dụng. Đối diện với yêu thú tạo hóa cảnh đỉnh phong, Lâm Động chẳng sợ hãi mà vô cùng vui sướng. Càng ngày, anh ấy cùng nó càng giao chiến mãnh liệt hơn. Cùng lúc đó ở một nơi khác, Lăng Thanh Trúc cũng gặp phải một con yêu thú có hình thú kỳ dị, thực lực vô cùng mạnh mẽ. Giữa không trung, cả hai cùng nhau giao chiến vô cùng ác liệt. Trong tay Lăng Thanh Trúc, từng sợi dây mang theo kình lực khủng bố cũng phóng về phía con yêu thú vương kia, khiến nó bị thương nghiêm trọng. Quay trở lại với Lâm Động, cuộc chiến của anh ấy và con yêu thú kia vẫn chưa kết thúc, cả hai bây giờ vẫn đang giao chiến vô cùng ác liệt. Thế nhưng, trên đài cao kia, nhìn cây thương trong tay Lâm Động cùng vũ kỹ anh ấy tung ra, đám người Tần Mục và Hạ Hoang lại vô cùng thèm thuồng. Rất nhanh, bọn chúng liền bàn nhau kế hoạch để đoạt lấy từ tay Lâm Động. Còn ở phía dưới, sau một hồi giao chiến quyết liệt khiến con yêu thú kia có phần thấm mệt, Lâm Động rốt cuộc cũng tung ra con át chủ bài. Ngay lập tức, một chiêu Đại Hoang Thiên Nhân Chỉ, nhất chỉ phá thương khung cũng liền được tung ra. Trong khoảnh khắc hư ảnh khổng lồ đánh vào yêu thú, trên đầu nó liền bị nứt ra một vết, hiển nhiên là bị thương cực kỳ nghiêm trọng. Và sau một đòn đó, Lâm Động rốt cuộc cũng kết thúc trận chiến này. Ngay lập tức, cốt thương trong tay vung lên, anh ấy liền lao tới kết liễu nó. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, từ phía xa, cái tên Tấn Mục kia lại đột nhiên xuất hiện. Hắn ta định cướp đi địa ma hạt của Lâm Động. Đáng tiếc, hắn ta vẫn là chậm một chút. Nháy mắt sau, chỉ thấy mũi thương đã gần phóng tới người của địa ma hạt. Tuy nhiên khoảnh khắc đó, phía sau lưng Lâm Động, công kích của tên kia cũng đã bổ tới. Thấy vậy, anh ấy cũng lập tức thi triển ra một đòn đón đỡ. Khoảnh khắc va chạm, Lâm Động liền bị hất văng, thế nhưng phía xa, địa ma hạt cũng bị cốt thương xuyên qua mà bỏ mạng. Thấy thế, bàn tay Lâm Động khẽ động, một viên yêu tinh hạch lớn chừng nắm tay từ trong cơ thể con yêu thú kia bay ra, cuối cùng rơi vào tay hắn. Chứng kiến cảnh tượng này, cái tên Tần Mục kia đã không nhịn được nữa, ngay lập tức, một màn võ mồm giữa hai bên liền diễn ra. Cuối cùng, tưởng chừng như Lâm Động đã nhường tinh hạch cho Tấn Mục, thì không, bàn tay anh ấy lại đột nhiên lại bóp nát tinh hạch rồi hấp thu nó. Nhìn Lâm Động khiêu khích như vậy, tên kia lại càng sôi máu hơn, gầm lên một tiếng, hắn ta liền lao thẳng về phía Lâm Động công kích. Lại một lần nữa, cuộc chiến cây cấn nổ ra. Lần này, đối thủ của Lâm Động là vô cùng khó nhằn. Khi trận chiến vừa bắt đầu, những tiếng len keng va chạm đã không ngừng vang lên. Mỗi khi hai người va chạm, kinh khí lại ầm ầm khuếch tán. Và liệu rằng Lâm Động có thắng được tên kia không? Theo dõi tập 5 vào tuần sau trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Tập 4 Vũ Động Càn Khôn đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!